Vợ tôi vì cứu người tình trắng tinh kia, không ngại quỳ xuống cầu xin tôi hiến thận, nhưng cô ấy không biết rằng nếu hiến thận, tôi sẽ chết chắc. Tại giường bệnh, tôi hỏi anh ta nếu hiến thận tôi có chết không, anh ta cau mày không kiên nhẫn, mãi không cho tôi câu trả lời. Sau này, tôi thực sự đã chết. Anh ta lại ôm thi thể tôi khóc lóc thảm thiết. Không lâu sau lại có thêm chuyện bác sĩ phẫu thuật trẻ tuổi nhất vì tình mà tự sát, chết vào ngày tuyết rơi dày đặc. Khi rời bệnh viện, bầu trời u ám như muốn nghiền nát tuyến phòng thủ cuối cùng. Trong tâm trí tôi, bên tai vang lên lời của y tá. Ông Lâm, hiện tại tế bào ung thư đang lan rộng. Xin ông hãy sớm thông báo gia đình để nhập viện điều trị. Nhìn vào báo cáo kiểm tra trước mặt, tôi cảm thấy lòng đầy chua xót. Rõ ràng mới mấy hôm trước, vợ tôi dịu dàng nói muốn có một đứa con. Tôi tưởng rằng cuối cùng cũng chờ được ngày mưa tạnh trời sáng, nhưng lại phát hiện mình bị ung thư dạ dày khi có kết quả khám sức khỏe. Bầu trời đột nhiên mưa lất phất. Tôi không biết mình đã đi dưới mưa bao lâu, đến khi tôi tỉnh lại, bước chân đã dừng lại không xa bệnh viện, nơi Trần Thư Nghĩa làm việc. Trần Thư Nghĩa che ô đen, một tay đẩy xe lăn. Nhưng người trên xe lăn lại khiến bước chân tôi dừng lại tại chỗ. Giang Cảnh cắt ngang, anh ta chính là người đã đi cùng tôi suốt cả tuổi trẻ. Hai người xa xa kia, trông như đôi tình nhân lãng mạn trong phim truyền hình. Cơn mưa như chút nước này, như thể dành riêng cho họ. Có lẽ hành động của tôi quá gây chú ý, Giang Cảnh phát hiện ra tôi. Anh ta gật đầu ra hiệu, rồi nói gì đó với Trần Thư Nghĩa. Ngay sau đó, Trần Thư Nghĩa quay đầu lại, bốn mắt chạm nhau, tôi thấy trong mắt, anh ta chưa kịp giấu đi nụ cười. Chuông điện thoại reo, tôi lấy điện thoại ra khỏi túi, khoảng cách giữa chúng tôi chưa đến 30 mét. Mình lấy báo cáo kiểm tra chưa? Không có vấn đề gì chứ? Tôi vô thức nắm chặt báo cáo ướt sũng, mưa như nặng hạt thêm, rơi vào mặt đau rát, không có vấn đề gì. Đối phương thở phào nhẹ nhõm, Giang Cảnh bị bệnh, mình chỉ có một cái ô, không tiện cho cậu, về nhà trước đi, đừng ốm nhé. Tối mình có chuyện quan trọng muốn nói với cậu. Không chờ tôi trả lời, anh ta đã cúp máy, rồi đẩy xe lăn của Giang Cảnh vào cổng bệnh viện. Tôi không hỏi tại sao vào bệnh viện, rồi ô không thể đưa cho tôi, chỉ lặng lẽ nhìn họ rời đi. Sau 5 năm, Giang Cảnh một lần nữa không báo trước xuất hiện trong cuộc sống của chúng tôi. Đêm khuya, anh ta mang một chiếc bánh sinh nhật về nhà, dù đã là 1 giờ sáng. Anh ta thấy tôi ngồi trên ghế sofa, cũng không hề ngạc nhiên. Bệnh viện có chút việc, về muộn, chúc mừng sinh nhật chồng. Tôi nhìn chiếc bánh đã tan chảy, đưa tay nhận lấy, nhà bếp có canh nóng. Anh tắm trước rồi uống nhé. Anh ta không để ý lời tôi, ngồi xuống, đưa báo cáo khám sức khỏe cho anh xem. Tay tôi dừng lại khi đang mở bánh, quay đầu nhìn anh ta, bị ướt nên em vớt rồi. Anh ta cau mày, nhìn tôi không vui. Thứ quan trọng như vậy sao lại không giữ gìn? Một lần nữa tôi cảm nhận được sự quan tâm từ lời trách mắng của anh ta. Tôi cười an ủi, không sao, vứt thì vứt, chuyện sinh con cứ từ từ, không cần gấp. Anh ta mặt mày cứng đờ, quay đi tránh ánh nhìn của tôi, một lúc lâu mới lên tiếng, khi khám sức khỏe. Anh đã sắp xếp người ghép thận cho em. Giang Cảnh bị bệnh, cần thay thận, sau khi phẫu thuật xong anh sẽ sinh con cho em, được không? Dù giọng anh ta dịu dàng chưa từng có, tôi vẫn bị lời nói đó làm tổn thương. Anh Lý, em không thể đồng ý, nếu mất thận, em sẽ chết. Anh ta cau mày, không kiên nhẫn, bác sĩ phẫu thuật là anh, em sẽ không sao. Tôi nhìn vào mắt anh ta, nghiêm túc, nếu em chết thì sao? Trần Thư Nghĩa nhìn tôi không thể tin, như thể tôi là người xấu xa nhất. Anh Lý, khi nào em trở nên ích kỷ như vậy? Chỉ là một quả thận thôi, Giang Cảnh nếu không tìm được người ghép thận, sẽ không qua khỏi mùa đông này. Tôi nhìn anh ta đầy kiên định, lặp lại câu hỏi. Cần một câu trả lời, nếu em thực sự chết thì sao? Anh có hối hận không? Anh ta bị tôi ép đến cùng. Không còn sự điềm tĩnh thường ngày, đừng ép anh nữa, được không? Nếu Giang Cảnh sống sót, cũng coi như chúng ta tích đức cho con cái sau này. Tôi cười ra nước mắt. Anh Lý, nếu Chúng em ta thực sẽ sự không đồng có ý, con. cũng không có tương lai. Không khí căng thẳng, anh ta nhận cuộc gọi của Giang Cảnh rồi vội vã rời đi. Trong phòng khách rộng lớn chỉ còn mình tôi. Có lẽ do trời mưa suốt ngày, tôi mệt mỏi ngủ thiếp đi. Trong giấc mơ, tôi thấy Trần Thư Nghĩa mặc đồng phục trung học. Tôi và anh ta là thanh mai trúc mã. Khi anh ta 5 tuổi, theo mẹ chuyển đến sống cạnh nhà tôi, luôn theo sau gọi tôi là anh Linh. Chúng tôi cùng nhau vào tiểu học, trung học, cao trung. Năm 17 tuổi, Trần Thư Nghĩa không còn bầu bĩnh, càng ngày càng đẹp. Anh ta học giỏi, luôn là tâm điểm. Năm lớp 12, Giang Cảnh chuyển đến cùng lớp và trở thành bạn cùng bàn với anh ta, chỉ với gương mặt đẹp, ngay ngày đầu tiên đã lên bảng tỏ tình của trường. Ban đầu, Trần Thư Nghĩa luôn phàn nàn với tôi,
Giang Cảnh không chỉ kéo áo anh ta, còn bỏ bướm chết vào sách. Tôi tưởng anh ta không vui, nhưng mỗi lần tôi nói sẽ đi tìm Giang Cảnh, anh ta lại hoảng sợ từ chối, có lẽ mới chuyển trường. Không có bạn bè, anh Linh, sao anh ấy không làm vậy với cô gái khác? Tôi nhìn khuôn mặt, anh ta không giấu nổi sự ngượng ngùng. Như dự đoán, chưa đầy 1 tháng, Trần Thư Nghĩa và Giang Cảnh ở bên nhau. Anh ta bắt đầu tránh mặt tôi, ngồi sau xe máy của Giang Cảnh xuất hiện trên các con phố. Họ hôn nhau trong thư viện, tỏ tình trên sân khấu, nắm tay nhau đi dạo tránh thầy giám thị. Dần trở thành cặp đôi nổi tiếng. Trong cuộc sống lớp 12 khô khan, tên họ luôn xuất hiện trong những cuộc trò chuyện ít ỏi. Một đêm lạnh lẽo, trước sự chứng kiến của nhiều người. Giang Cảnh dùng nắp lon cầu hôn, mặt cô gái đỏ bừng hơn cả lời thoại dài. Họ nắm tay chạy ra khỏi trường. Nhiệt tình và lãng mạn của tuổi 18. Nhưng hiện thực không phải cổ tích, tình yêu đẹp đến mấy cũng bị đánh bại. Sau lớp 12, Giang Cảnh đột ngột biến mất. Hôm đó Trần Thư Nghĩa tìm tôi. Anh ta hỏi có phải tôi và chú Trần đã nói gì không? Nhớ lại lời chú Trần, tôi gật đầu. Anh Nghĩa, anh không nên bị người như vậy lừa dối. Từ đó, Trần Thư Nghĩa chuyển ra ngoài, lớp 12 học kỳ 2, anh ta dường như quay lại như trước, thậm chí còn chăm chỉ hơn. Cho đến đêm trước ngày thi đại học, tôi thấy anh ta ngồi trước quán uống say, mắt ngấn lệ gọi tên Giang Cảnh. Sau khi thi đại học, Trần Thư Nghĩa đạt 702 điểm. Từ chối lời mời của Đại học Thanh Hoa, chọn học trường cách nhà 2.000 km. Ngày điền nguyện vọng, anh ta xé nát sách vở, ném vào hành lang giữa hai nhà chúng tôi. Chú Trần đứng ở cửa giận dữ, anh ta khóc cười. Anh nói Giang Cảnh là kẻ tôi, vậy tôi đi cùng anh ấy. Bên ngoài trời chưa sáng. Tôi tỉnh dậy, gọi điện cho Trần Thư Nghĩa. Đầu dây bên kia yên lặng, tôi biết anh ta đợi tôi thỏa hiệp. Anh Nghĩa, cưới nhau 5 năm. Anh từng yêu em không? Đây là lần đầu, tôi muốn biết suy nghĩ của anh ta. Một lát sau, anh ta cuối cùng cũng trả lời, em biết rồi. Anh chưa bao giờ trả lời câu hỏi ngớ ngẩn như vậy. Dù không thấy biểu cảm, tôi cũng tưởng tượng được khuôn mặt không kiên nhẫn của anh ta qua điện thoại. Chỉ cần anh nói yêu em sẽ đồng ý hiến thận. Anh Nghĩa, nói anh yêu em đi. Đây là cuộc trao đổi không công bằng, nhưng tôi vẫn chấp nhận. Cuối cùng đầu dây bên kia lên tiếng. Anh yêu, nhưng chưa kịp nói xong đã bị một cô gái ngắt lời. Bác sĩ Trần, bệnh nhân giường 32, là Giang Cảnh có tình trạng bất thường, hiện tại tâm lý không ổn định. Đòi gặp anh. Trần Thư Nghĩa không kiềm chế, lo lắng, sao thế? Vừa kiểm tra không có vấn đề gì mà. Đầu dây bên kia vang lên tiếng bước chân gấp gáp. Anh Nghĩa, nhớ lời anh hứa với em. Thứ tư này anh sắp xếp phẫu thuật nhanh chóng. Điện thoại bị ngắt, tôi miễn cưỡng cười, gọi cuộc điện thoại khác. Bác sĩ Trần, làm ơn giữ bí mật việc tôi bị bệnh. Vợ tôi quyết định cùng tôi ra nước ngoài điều trị. Cảm ơn lời chúc phúc của anh. Vợ tôi rất yêu tôi. Tối đó Trần Thư Nghĩa về nhà, mắt thâm quầng. Thấy rõ anh ta mệt mỏi. Tôi mặc tạp dề bận rộn trong bếp, mời anh ta ngồi ăn. Hôm nay em làm tôm rim dầu và món rau yêu thích của anh. Mấy hôm nay anh mệt lắm phải không? Anh ta ngạc nhiên rồi dịu dàng hơn, gắp tôm bỏ vào miệng. Tôi bày nốt món cuối lên bàn rồi ngồi đối diện. Anh ta nở nụ cười lâu lắm mới thấy. Hôm nay món ăn phong phú thế này. Tôi cười, sắp phẫu thuật rồi, lỡ có chuyện gì, anh sẽ không được ăn đồ em nấu nữa. Anh ta gắp rau, nhìn tôi. Em không tin vào tay nghề của anh. Tôi không nghi ngờ vị bác sĩ phẫu thuật trẻ tuổi nhất của bệnh viện. Nhưng dù phẫu thuật thành công hay không, mất một quả thận là tự tìm cái chết. Anh Nghĩa, nếu anh biết sự thật, anh sẽ buồn không? Có lẽ sự im lặng của tôi làm anh ta khó chịu. Anh ta nói nhẹ nhàng, yên tâm. Anh sẽ không để ca phẫu thuật có chút sai sót nào. Sau chuyện này, chúng ta sẽ sống hạnh phúc. Yên tâm đi, tôi sẽ không để ca phẫu thuật này xảy ra bất kỳ sự cố nào. Sau khi mọi chuyện qua đi, chúng ta sẽ sống tốt đẹp. Tối đó, tôi dọn dẹp xong bếp, chuẩn bị trở về phòng mình ngủ, thì Trần Thư Nghĩa kéo tôi vào phòng ngủ chính. Anh ấy mặc chiếc áo ngủ màu đỏ, mặt đỏ ửng vì ngượng. Tôi phải kiềm chế không để mình động lòng. Tôi nhắm mắt run rẩy, toàn thân đứng không yên, bầu không khí mờ ám lan tỏa. Ý thức của tôi bắt đầu đắm chìm. Nhưng bên tai lại vang lên những lời nói lạnh lùng của anh ấy. Chi phí phẫu thuật của cảnh sát vẫn chưa đủ, tôi muốn bán nhà trước. Khi nào có thưởng thì tôi sẽ trả lại cho em. Được không? Những lời này như một xô nước lạnh đổ lên đầu tôi, khiến tôi im lặng không nói gì. Anh ấy ngại ngùng tiến lại gần tôi. Ông xã, được không? Tôi nhắm mắt, dù không vui nhưng vẫn đồng ý. Được, anh muốn gì em cũng sẽ cho. Thấy tôi đồng ý, anh ấy mới yên tâm nhắm mắt ngủ, miệng vẫn cười nhẹ. Tôi nghĩ, nếu bán nhà đổi lấy nụ cười của anh ấy, thì cũng không tệ. Ít nhất khoảnh khắc này, anh ấy thực sự là của tôi.
Ca phẫu thuật diễn ra suôn sẻ, không có phản ứng thải ghép. Trần Thư Nghĩa mỗi ngày đều mang canh đến cho tôi. Dù tôi biết có lẽ chỉ là mang cho tiện đường, vì mỗi lần chỉ ở lại vài phút, rồi tìm cớ rời đi chạy đến bên Giang Cảnh, tôi cũng bắt đầu đếm ngược thời gian sống của mình. Nửa tháng sau, tôi hồi phục khá tốt, nên xuất viện sớm, về đến nhà. Tôi mới phát hiện ổ khóa đã bị thay. Hóa ra trong thời gian tôi nằm viện, Trần Thư Nghĩa đã bán nhà. Tôi nhịn không thoải mái trong người, gọi điện cho Trần Thư Nghĩa để hỏi địa chỉ hiện tại. Nhưng anh ấy không bắt máy. Một lát sau, tôi nhận được tin nhắn, vết thương của Giang Cảnh bị nhiễm trùng, tôi không thể rời đi, sẽ gọi lại sau. Tôi cười khổ. Mở một khung chat khác, luật sư Vương vui lòng gửi thỏa thuận ly hôn đến bệnh viện phụ thuộc của nhà họ Kim, người nhận là Trần Thư Nghĩa. Tôi sẽ rời đi tay trắng. Tôi nghỉ việc, thuê một căn hộ gần công ty để chờ chết. Những ngày này, tôi cắt đứt mọi liên lạc với bên ngoài. Sau khi một lần nữa từ chối cuộc gọi của Trần Thư Nghĩa, anh ấy không biết từ đâu tìm đến địa chỉ của tôi. Mở cửa, tôi thấy khuôn mặt giận dữ của anh ấy. Nhưng ngay sau đó là sự lo lắng. Linh Nguyệt, em sao rồi? Không cần nghĩ cũng biết, sắc mặt tôi chắc hẳn rất tệ. Sau phẫu thuật ghép thận, bệnh của tôi lan nhanh hơn. Dù đã uống thuốc giảm đau, nhưng ban đêm vẫn phải cắn chặt chăn khóc vì đau. Mỗi khi đêm về, tôi luôn nghĩ đến những kỷ niệm với anh ấy trong suốt những năm qua. Một lúc tôi không biết là đau thân thể hay những tình cảm bị phản bội đau hơn. Không sao, cảm nhẹ thôi. Vào đi. Trần Thư Nghĩa lấy ra thỏa thuận ly hôn. Linh Nguyệt, tốt nhất là em giải thích hợp lý cho tôi. Không nói gì mà muốn tôi chịu tiếng xấu lần nữa à? Em có người ngoài đúng không? Tôi ngẩn người trước ánh mắt chế giễu của anh ấy. Anh ấy lấy một chiếc nhẫn từ túi xách, đặt lên bàn. Tìm thấy trong áo khoác của em. Tôi chưa từng thấy chiếc nhẫn này. Em đã chán ngấy tôi từ lâu rồi đúng không? Mỗi ngày đóng vai yêu thương, em không thấy ghê tởm à? Tôi không giải thích gì. Chỉ im lặng, đó là chiếc nhẫn mà tôi đã dùng để cầu hôn anh ấy. Trần Thư Nghĩa, trong 5 năm qua, tôi cũng đã mệt mỏi. Nghĩ lại, tình cảm ngày trẻ cũng đã phai nhạt theo thời gian. Tất cả mọi thứ tôi đều để lại cho anh, coi như bù đắp. Cửa bị đóng sầm lại, ai cần tình yêu của em? Từ đầu đến cuối chỉ là em tự đa tình. Tôi chỉ thương hại em mới kết hôn với em. Không ngờ em nhanh chóng lộ rõ bản chất như vậy. Cứ coi như tôi nợ Giang Cảnh một ân tình. Tôi đồng ý ly hôn, coi như ân tình đã trả xong. Linh Nguyệt, bờ ao nở mờ qua, em vẫn không thay đổi, vẫn thủ đoạn sau lưng. Những lời không chút thương tiếc vang lên trong tai tôi. Thuốc giảm đau vừa uống như mất tác dụng. Một tháng sau cũng bắt đầu đội mũ ra ngoài, đến cửa cơ quan đăng ký gặp Trần Thư Nghĩa. Tôi không bỏ lỡ ánh mắt của anh ấy. Cảnh sát nhìn thấy tôi, anh ấy dừng lại. Đi thôi, làm thủ tục nào. Thủ tục hoàn thành suôn sẻ, chúng tôi đi ngược hướng nhau, không xa. Chiếc xe đen của Giang Cảnh đậu bên đường. Khi xe khuất bóng ở góc phố, tôi dựa vào tường trượt xuống, mũ rơi sang một bên. Chỉ trong 1 tháng, tóc tôi đã rụng rất nhiều. Chị Lưu đẩy xe lan tới. Anh Lâm, hôm khác đến thăm mộ được không? Chị Lưu là người chăm sóc mà tôi thuê. Thời gian này luôn ở bên tôi. Tôi lắc đầu, cố gắng cười. Hôm nay nhé, làm xong thủ tục sớm tôi sẽ yên tâm. Chị ấy quay đi lau mắt, đẩy xe lăn đưa tôi tới Nghĩa Trang. Về đến nhà, dì Lưu đã nấu xong bữa tối, dặn dò vài câu rồi rời đi. Tôi chẳng có chút hứng thú ăn uống nào. Lăn ra ngủ luôn. Đến 10 giờ đêm, có người gõ cửa. Tôi nghĩ là dì Lưu quay lại quên mang theo gì đó. Thế là mở cửa không đề phòng. Ai ngờ đứng trước cửa lại là Giang Cảnh. Tôi ngạc nhiên. Thấy phía sau anh ấy không có ai khác. Tôi đẩy xe lăn sang một bên, nhường anh ấy vào nhà. So với thời cấp 3, Giang Cảnh trông chín chắn hơn. Anh ấy nhìn tôi một lúc lâu không nói gì. Bệnh của em bao lâu rồi? 1 tháng trước kiểm tra ra thì đã giữa kỳ rồi. Mong anh giữ bí mật cho em. Giang Cảnh đứng đơ ra, không tin nổi vào tai mình. 1 tháng? Vậy là khi em hiến thận cho anh đã biết rồi. Tôi không rõ anh ấy đến đây, vì lý do gì, để thách thức hay khoe khoang. Nhưng tất cả đều không quan trọng nữa. Tướng Quân, em chưa bao giờ hối hận khi đồng ý yêu cầu của anh. Chúc anh và dì nhỏ hạnh phúc 100 năm. Đừng làm dì ấy buồn. Điều em không thể cho dì ấy hạnh phúc. Mong anh làm được. Tướng Quân đi rồi. Tôi không thể giữ được vẻ ngoài bình thản nữa. Ho ra một ngụm máu. Trong khoảnh khắc mơ ảo, tôi nhớ lại những kỷ niệm với anh ấy. Xin lỗi Trần Thư Nghĩa. Hy vọng kiếp sau chúng ta đừng gặp lại.